Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Communication and Culture. Trang 66, 67 Unit 5, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Phần 1, Communication, Migration and Cultural Identity. 1. Listen to a talk by Mr. Ben Wilson, a sociologist and psychologist, about preserving migrants' cultural identity. Answers the questions. Các bạn sẽ lắng nghe bài nói chuyện của ông Ben Wilson, một nhà xã hội học và là một nhà tâm lý học, về việc giữ gìn bản sắc văn hóa của những người di cư, và sau đó thì trả lời những câu hỏi sau. Các bạn hãy cùng nhau lắng nghe nhé. Unit 5, page 66. Communication and culture. Communication. Activity 1. Listen to a talk by Mr. Ben Wilson, a sociologist and psychologist, about preserving migrants' cultural identity. Answer the questions. The topic of my talk today is the problems many migrants have to face when living in a place which is not their homeland. Migrants can be immigrants who settle down in another country, but migrants can also be those people moving from one place to another within the same country, like moving from the countryside to the city. In a multicultural society like ours, migrants are encouraged to maintain their own cultural identity. When people migrate, they do not leave their beliefs, customs, or cultural practices behind. They want to assimilate into the new culture, but they also want to maintain their own. However, their children and grandchildren, I mean the next generations, find it difficult. There are mainly two ways for migrants to pass down their culture to the next generation. First, they should encourage all family members to speak the mother tongue at home. This will help the young ones to communicate with people in the home country when they have a chance to visit their homeland. This also means that it's necessary to travel to the home country regularly. There is no better way to learn about a culture than to experience it firsthand. Second, they should attend festivals celebrating their culture, such as the Lunar New Year for some Asian communities. On these occasions, everybody can enjoy traditional food, wear traditional clothes, sing folk songs, and exchange best wishes in the heritage language. People will have a chance to get together and maintain and further develop their sense of cultural identity. Bây giờ, chúng ta sẽ cùng đọc lại và dịch nghĩa từng câu nhé. Đầu tiên, chúng ta có 1. What are migrants encouraged to do in a multicultural society? Những người dân di cư được khuyến khích làm gì trong một xã hội đa văn hóa? Ở đây, chúng ta thấy rằng migrants are encouraged to maintain their own cultural identity. Do vậy chúng ta sẽ trả lời như sau. One, they are encouraged to maintain their cultural identity.
là họ được khuyến khích để bảo tồn và duy trì các đặc trưng văn hóa. Sang câu thứ 2. Number 2. What do migrants want to do when they settle down in a new culture? Người dân di cư muốn làm gì khi họ định cư ở một nền văn hóa mới? Ở đây các bạn thấy rằng they want to assimilate into the new culture, but they also want to maintain their own. Chúng ta sẽ trả lời như sau. Two, they want to assimilate. Into the new culture. But they also want to maintain their own culture. Câu tiếp theo. Three, summarize the two ways for migrants to pass down their culture to the next generation. Các bạn hãy tóm lược, tổng hợp lại hai cách mà người di cư truyền lại văn hóa cho thế hệ tiếp theo. Ở trong đoạn cuối, chúng ta thấy rằng there are many true ways for migrants to pass down their culture to the next generation. First, they should encourage all family members to speak their mother tongue at home. This will help the young ones to communicate with people in the home country when they have a chance to visit their homeland. It also means that it's necessary to travel from the home country regularly. There is no better way to learn about a culture than to experience it firsthand. Second, they should attend festivals celebrating their culture, such as the Lunar New Year for some Asian communities. On these occasions, everybody can enjoy traditional food, wear traditional clothes, sing folk songs, and exchange best wishes in the heritage language. People will have a chance to get together and maintain and further develop their sense of cultural identity. Tổng hợp lại, chúng ta có thể trả lời như sau. Number 3, the first way. Encouraging. All family members to speak the mother tongue at home
traveling to the home country. Regularly. The second way, attending festivals celebrating the migrants' culture. Tiếp theo, chúng ta chuyển sang bài thứ 2. 2. Discuss the question with a partner. Bàn luận câu hỏi sau với người bạn của mình. What should people do to preserve their cultural identity when they move to a new place? Mọi người nên làm gì để bảo vệ bản sắc văn hóa khi họ chuyển đến một nơi mới? Các bạn hãy bàn luận với người bạn của mình và sau đó có thể tham khảo câu trả lời mẫu cô như sau. When people move to a new place, they can preserve their cultural identity by organizing and participating in traditional festivals or practices in their community, cooking traditional food for the family, teaching children to speak their native language at home. Bây giờ chúng ta cùng nhau chuyển sang mục culture. Phần tiếp theo. Festivals. 1. Read a text about celebrations of some ethnic groups in Vietnam. Write the names of the festivals under the pictures. Các bạn hãy đọc bài về lễ kỷ niệm của một số dân tộc Việt Nam. Sau đó thầy viết tên của các lễ hội đó dưới các bức tranh. Ở đây chúng ta có 2 bức tranh. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đọc bài nhé. Festivals are celebrated to highlight the cultural heritage of nations. At national level, festivals help to strengthen the spirit of solidarity and the unity of the whole nation. Regional festivals are celebrated to highlight the cultural heritage of nations. At national level, festivals help to strengthen the spirit of solidarity and unity of the whole nation. Regional festivals or festivals of an ethnic group, on the other hand, help to maintain the cultural identity of a community. Taking part in different activities of the festival, group members get together, have fun, and promote their cultural image. Examples can be found in well-known festivals of some ethnic groups in Vietnam. In March, the elephant racing festival is held at Don Village in Đắk Lắk province to promote the martial spirits of the Nông and Đê people, who are famous for their bravery in wild elephant hunting. Every year, more and more participants in colorful costumes flock to the area to watch the race and take part in other fun activities such as eating traditional food, drinking rice wine, dancing, and watching elephants play soccer. Forest worshipping is an important festival of the Nung and Dao people in Hà Giang and Lào Cai provinces, which takes
place in the first lunar month. People worship the god of trees and villagers who sacrifice their lives to protect the village. They also pray for good health, fruitful trees, and favorable climate. The ceremony is held under an old tree in the forest, with a lot of agricultural products used as offerings. After the ceremony, local people sign a statement to protect forests and plant more trees around their houses. Finally, they take part in folk games with strong ethnic identity, such as blind man's buff, swinging, shuttlecock throwing, and tug of war. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau dịch nhé. Lễ hội được tổ chức để làm nổi bật di sản văn hóa của các quốc gia. Ở cấp độ quốc gia, các lễ hội được tổ chức để làm củng cố tinh thần đoàn kết và thống nhất của toàn dân tộc. Mặt khác, lễ hội và các lễ hội khu vực của một nhóm dân tộc giúp duy trì được những cái bản sắc văn hóa của một cộng đồng. Tham gia vào các hoạt động khác nhau của lễ hội, các thành viên trong nhóm, tức là trong cộng đồng đó, thì gặp gỡ, vui chơi và quảng bá được cái hình ảnh văn hóa của họ. Các ví dụ có thể được tìm thấy ở trong những cái lễ hội nổi tiếng của một vài dân tộc ở Việt Nam. Vào tháng 3, lễ hội đua voi được tổ chức tại làng Đôn, tỉnh Đắk Lắk để thúc đẩy tinh thần của người Mờ Nông và người Ê Đê. Những người này nổi tiếng cho sự quả cảm trong việc săn voi hoang dã. Hàng năm thì ngày càng có nhiều người tham gia trong các trang phục màu sắc đến khu vực để xem trận đấu và tham gia các hoạt động vui vẻ khác. Ví dụ như là ăn thức ăn truyền thống, uống rượu gạo, nhảy và xem những con voi chơi đá bóng. Lễ hội thần rừng là một lễ hội quan trọng của người Nùng và người Dao ở Hà Giang và Lào Cai. Diễn ra vào tháng Giêng âm lịch. Người ta sẽ thờ thần cây và những người đã hy sinh mạng sống của họ để bảo vệ làng xóm. Họ cũng cầu nguyện cho sức khỏe tốt, vụ mùa bội thu, những cái cây nhiều hoa quả và khí hậu thuận lợi. Lễ hội này được tổ chức dưới một cái cây già ở trong rừng và với rất nhiều những cái nông sản để sử dụng như là để đồ thờ cúng. Sau lễ hội thì những người dân bản địa sẽ ký một cái tuyên bố để bảo vệ rừng và trồng nhiều cây hơn ở quanh nhà của họ. Cuối cùng thì họ tham gia vào những trò chơi dân tộc với đậm những cái bản sắc dân tộc. Ví dụ như là bịt mắt bắt dê, đánh đu, ném cầu và kéo co. Bây giờ chúng ta sẽ xem những hình ảnh này phù hợp với tên của cuộc thi gì, tên của lễ hội gì. A chính là lễ hội Elephant Racing Festival. Lễ hội đua voi. Và lễ hội thứ hai chính là Forest Worshipping, lễ hội thần rừng.
Chuyển sang bài thứ hai. 2. Read the text again and complete the table. Các bạn hãy đọc lại bài và hoàn thành vào bảng sau. Ở đây chúng ta có 3 cột. Thứ nhất là những danh mục của những cái vị trí này cần điền. Và 2 lễ hội: Elephant Racing Festival, Forest Worshipping Festival. Về location, địa điểm, chúng ta thấy rằng Elephant Racing Festival tổ chức ở Đắk Lắk Province. Do vậy, chúng ta điền vào vị trí location của Elephant Racing Festival chính là Đắk Lắk Province. Còn đối với Forest Worshipping Festival, địa điểm chính là ở in Hà Giang and Lào Cai provinces. Tiếp theo, về mặt time, thời gian, chúng ta thấy rằng ở đây The Elephant Racing Festival được tổ chức vào in March, tháng 3. Annually in March. Còn lễ hội Forest Worshipping tổ chức vào in the first lunar month. The first lunar month. Về ethnic groups, chúng ta có Elephant Racing Festival bao gồm có Mnong and Ede people. Còn ở lễ hội Forest Worshipping dành cho the Nung and Thou people. Purpose, mục đích. Mục đích của Elephant Racing Festival chính là để promote the martial spirits of the Mnong and Ede people. To promote the martial spirit of the
nâng, and the people. Còn forest worshipping, mục đích là để worship the god of trees and villagers who sacrificed their lives to protect the village. Đồng thời, pray for good health, fruitful trees, and favorable climate. To worship. The god of trees and villagers who sacrificed their lives to protect the village. To protect the village. Ngoài ra còn để to pray for good health. Fruitful trees and favorable climate. Mục tiếp theo, activities, các hoạt động. Đối với lễ hội The Elephant Racing Festival, các hoạt động bao gồm watch the race and take part in other fun activities such as eating traditional food, drinking rice wine, dancing, and watching elephants play soccer. Elephant Racing Festival. Watching, elephant race, eating, traditional food, and drinking. Rice wine. Dancing. Watching elephants play soccer.
Đối với forest worshipping, các hoạt động bao gồm a lot of agricultural products used as offerings. Signed a statement to protect forests and plant more trees around their houses. Take part in folk games with strong ethnic identity, such as blind man buff, swinging, shuttlecock throwing, and tug of war. Chúng ta có thể trả lời như sau. Offering. Agriculture. Agricultural products. Signing. A statement. To protect. Forest. And plant trees. Playing folk games. Chuyển sang bài thứ 3. 3. Discuss the questions with a partner. Các bạn hãy bàn luận câu hỏi sau với một người bạn. Have you ever attended any ethnic cultural festivals in Vietnam? Các em đã từng tham dự bất kỳ lễ hội văn hóa dân tộc nào ở Việt Nam chưa? A. If yes, tell your partner where, when, how, and why the festival was celebrated. If no, did you want to attend any? Why or why not? Nếu có, thì hãy nói cho người bạn của bạn biết là ở đâu, khi nào, như thế nào và tại sao lễ hội đó được tổ chức. Nếu không, bạn có muốn tham gia không? Tại sao có hoặc tại sao không? Các bạn hãy suy nghĩ, bàn luận trả lời với người bạn của mình. Có thể tham khảo câu trả lời mẫu của như sau. The Hung King's Temple Festival is a Vietnamese festival held annually from the 8th to the 11th days of the third lunar month in honor of the Hùng Vương or Hung Kings. The main festival day, which is a public holiday in Vietnam since 2007, is on the 10th day. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Communication and Culture Unit 5 sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang Loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.